cả trong mối quan hệ của chính mình. Bạn có nghĩ như vậy không? Thực ra con mèo là một con vật mà nó hiền lành nhưng mà nó rất là thông minh, rất là khéo léo, rất là tinh tế nữa. Vì vậy là con mèo có lẽ là sẽ hứa hẹn rất là nhiều sự may mắn cho thành công ở chúng ta. Và chúng tôi cũng mong muốn rằng hàng vạn người đang có mặt tại quảng trường Hồ Chí Minh của thành phố Vĩnh Yên, của tỉnh Vĩnh Phúc lúc này đây, khi chúng ta đang cùng chuẩn bị đón chào thời khắc đếm ngược để mừng năm mới Xuân Quý Mão, thì chúng ta hãy cùng nhìn ra bên cạnh, hãy cùng bắt tay người bên cạnh mình, hãy cùng trao cho nhau, dù chỉ là những người lạ thôi, một cái nụ cười rất nhẹ nhàng, hay là một lời chúc mừng năm mới giản dị. Tôi nghĩ rằng sẽ rất nhiều cảm tình được truyền giao trong không gian rộng lớn của đất trời Vĩnh Yên hôm nay. Và dù là năm qua có thể là đâu đó sẽ có những nỗi buồn, cũng có thể là đong đầy những niềm vui, nhưng mà vào lúc này thì lúc này còn 1 phút nữa Hoài Anh ạ. Thưa quý vị, chúng ta còn 1 phút nữa để chào đón năm mới Quý Mão. Hãy vỗ tay thật lớn quý vị ơi, và chờ đón ở trên màn hình của chúng ta, màn hình đếm ngược. Các nghệ sĩ có thể chúng ta sẽ lui sang hai bên để cho khán giả được chứng kiến thời khắc đếm ngược tuyệt vời này cùng với tất cả mọi người ở đây trong những giây cuối cùng. Và thưa quý vị, sau đây sẽ là 7, 6 giây, 5, 4, 3, 2, 1. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng Vĩnh Phúc. Cùng bao người nhìn nhau ánh mắt hân hoan với bao niềm yêu thương. Bên mình sẽ chung hạnh phúc. Xin mời các quý vị cùng dâng cái tay của mình lên nào. Chúng ta cùng chung nhau để chúc mừng năm mới. Vĩnh Yên ơi, Vĩnh Phúc ơi.
nhiều, xin mời quý vị. Và một lần nữa mình xin chúc quý vị một năm mới thật nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc. Xin cảm ơn. mấy quả cuối nó bắn liên tục.